Xin chào các bạn, tôi là James Nguyễn. Chúng ta lại gặp nhau ở phần bài giải, bài tập của bài 2 trong chương trình Cororo học nhanh, ứng dụng thực tế. Tôi đã nói ở phần bài học, đây là bài dễ nhất của chương trình. Vậy nếu bạn nào đã vẽ được, các bạn cũng coi thử cách vẽ của tôi và các bạn khác nhau như thế nào. Nhưng trước tiên, intro cái đã nào. Trước tiên chúng ta sẽ khởi động chương trình Cororo 2020 lên. Chọn OK để có một document mới. Trước tiên chúng ta sẽ phải import hai cái hình mà các bạn đã load về vào trong bản vẽ. Lệnh import thì tôi đã hướng dẫn rồi. File, import. Chúng ta tìm tới nơi hai cái hình mà chúng ta đã load vào. Ở đây là pencil box và pencil. Tôi chọn hai hình này. Nhấn import. Nhấp 1, 2 để đưa nó vào trong file của chúng ta, trong bản vẽ của chúng ta. Rồi các bạn nhớ giữ cái file này lại cho cái phần sau nữa nha. Cây bút chì này là dễ nhất, cho nên chúng ta sẽ vẽ nó trước. Ta có thể đưa nó vào trong trang giấy của chúng ta. Rồi chọn hình cây bút chì này. Nếu mà sợ nhấp lầm vào nó và có tác động không mong muốn, chúng ta sẽ nhấp phải chuột và chọn lock nó lại. Lệnh này tôi đã nói sơ cho các bạn biết ở bài học rồi. Đó, ta sẽ nhấp phải chuột và chọn lock để lock nó lại. Từ bây giờ nó đã bị khóa, chúng ta không có xóa được nó hoặc là đụng chạm gì nó được nữa nha. Để chúng ta ở đây để chúng ta coi cái kích thước của nó mà thôi. Yêu cầu của đề bài đưa ra là chỉ cần chính xác về tổng chiều dài là 170 ly. Chỉ cần chính xác chiều dài là 170 ly. Còn những cái kích thước của những cái cục tẩy hay là cục miếng thiếc này thì không cần chính xác. Rồi, nên chúng ta sẽ có hai cách để ước lượng kích thước cho nó. Đó là cách thứ nhất, chúng ta sẽ ước lượng theo tỷ lệ thân bút bằng khoảng, ở đây nó khoảng bằng 3/4. Cái phần màu vàng này nè, bằng khoảng 3/4 tổng chiều dài thân bút. Tức là nó tương đương với lại khoảng 130 ly. Ta có thể vẽ một hình chữ nhật với kích thước khoảng 130 ly và 10 ly. Đó là cách thứ nhất. Còn cách thứ hai, chúng ta có thể vẽ trực tiếp một hình chữ nhật lên thân cây bút, rồi move nó ra xa một chút. Thí dụ, tôi vẽ, nhấp chọn công cụ Rectangle Tool. Tôi vẽ một hình chữ nhật. Đại khái thôi nha. Rồi tôi nhấp Spacebar để chọn nó. Tôi move nó ra một chút xíu. Rồi. Đây là, và chúng ta phải định lại cái chiều dày của cái hình chữ nhật này một cách chính xác là 10 mm. Ở đây đơn vị của nó đang là inch. Ta sẽ định lại là mm. Rồi. Ta nhấp chọn lại hình chữ nhật và chiều dày của nó ta sẽ định là 10 ly. 10 ly. Còn chiều dài thì chúng ta chưa cần để ý, nó chỉ đại khái mà thôi. Rồi, bây giờ để vẽ được cái miếng thiếc này, chúng ta sẽ nhấp phím cộng để có một hình chữ nhật nữa. Phím cộng tôi đã hướng dẫn các bạn rồi, đúng không nào? Rồi, chúng ta scale nhỏ nó lại. Ước lượng thôi nha, ước lượng chiều dài nó bằng cái miếng nhôm. Rồi, chúng ta giữ Ctrl để lật nó. Cái này tôi cũng hướng dẫn các bạn rồi. Nhưng để có được cục tẩy, chúng ta lại nhấn phím cộng
chúng ta scale nhỏ nó lại theo kích thước đại khái, và trong khi chúng ta sẽ giữ Ctrl và lật nó, chúng ta đã có được cục tẩy. Rồi, các bạn nắm sơ được tới đây chưa nào? Rồi, bây giờ để phần cái đầu ngoài bút, chúng ta cũng sẽ nhấp phím cộng để có thêm một hình chữ nhật nữa. Chúng ta sẽ scale nhỏ nó lại theo kích thước đại khái của phần ngoài bút, giữ Ctrl và lật nó, chúng ta đã có phần đầu bút. Rồi. Và đây là cái phần của cái màu cam này, thì chúng ta cũng chọn hình chữ nhật, nhấn phím cộng và chúng ta sẽ scale nó lại. Chúng ta định kích thước nó lại ở đây là 5mm, 5mm, Enter. Chúng ta đã có được phần này. Các bạn nắm sơ được tới đây chưa nào? Rồi bây giờ ở cục tẩy thì bây giờ nó là một cái hình chữ nhật, thì chúng ta cũng đã học cái lệnh điều chỉnh bo góc này rồi. Thì chúng ta dùng Shape Tool, và chúng ta nhớ mở khóa, các bạn nhớ mở khóa cái Edit Corner này nha. Bình thường thì nó sẽ khóa lại như thế này, bây giờ chúng ta mở khóa và chúng ta sẽ định cái radius của nó, tức là cái bán kính bo tròn của nó đó là khoảng chỗ này khoảng 3 ly. Tôi sẽ nhập số 3 vào đây, và bên góc này cũng là 3 ly. Ta Enter, các bạn đã có được hình này rồi. Các bạn nắm được tới đây chưa nào? Rồi, bây giờ cái phần gay go nhất đây này, cái phần gay go nhất chính là cái phần đầu bút này nè, cái phần đầu bút này. Đó, nó đang là hình chữ nhật nên dù các bạn học Shape Tool cũng không thể nào chỉnh nút cho nó được. Nếu dùng Shape Tool các bạn cũng có thể chỉnh sửa được như thế này mà thôi. Thí dụ như dùng Shape Tool các bạn chỉnh sửa nha, đây chỉnh sửa các bạn cùng lắm các bạn chỉnh sửa là nó là bo góc tròn thôi nha. Nhấn Ctrl J để trở lại, Ctrl J rồi undo lại đó. Rồi thì bây giờ các bạn muốn chỉnh sửa, muốn thêm nút cho nó để nó có góc nhọn này, thì các bạn chọn hình chữ nhật này. Cũng may là chúng ta đã biết cách biến nó thành đường cong để có thể chỉnh nút cho nó rồi, đúng không nào? Rồi nhấp chọn nó, và các bạn có thể chọn Object, rồi Convert to Curve, hoặc các bạn có thể nhấn Ctrl Q nha, có thể nhấn phím tắt là Ctrl Q để biến nó thành đường cong. Bây giờ nó đã là đường cong rồi, chúng ta có thể thêm nút và chỉnh sửa cho nó được. Rồi bây giờ chúng ta sẽ tập trung để vẽ cái phần đầu này nha. Bây giờ chọn phần đầu bút này nha, chúng ta sẽ dùng Shape Tool và chúng ta quét chọn hai cái nút ở phía đầu này. Tôi đã chỉ các bạn cái tuyệt chiêu là thêm một cái nút ở ngay chính giữa của hai nút rồi, đúng không ạ? Dùng phím cộng bảo đảm sẽ thêm được một nút ngay chính giữa. Rồi bây giờ là chúng ta sẽ dùng Shape Tool để chúng ta xóa những nút thừa còn lại. Ở trên này có hai nút thừa, chúng ta dùng Delete, quét chọn nó nha, quét chọn nó và dùng Delete xóa đi. Nút này cũng là nút thừa, quét chọn nó và Delete xóa đi. Rồi, ở đây các bạn thấy đây nó là đường cong. Tại hồi nãy chúng ta biến nó thành đường cong, chúng ta xóa nút nó vẫn là đường cong. Thì chúng ta để nó muốn nó thẳng, chúng ta quét chọn nó nha, quét chọn ba cái nút này. Và ở trên này có một cái nút là Convert to Line, biến nó trở thành đường thẳng. Các bạn nhấp nút này nó sẽ trở thành đường thẳng. Rồi, được chưa nào? Rồi bây giờ còn cái phần bút chì, cái chì màu đen ở đây, chúng ta cũng thế, chúng ta chọn đầu bút và chúng ta nhấn phím cộng để chúng ta có một object nữa. Chúng ta scale nó lại tương đương với lại cái đầu cái phần chì nha. Rồi bây giờ nhớ nha, một điều chúng ta sẽ bật Nap Tool lên, chúng ta sẽ phải bật Nap Tool Object, bật Nap Tool Object lên. Rồi chúng ta sẽ dùng Shape Tool, chọn nút ở phía trên này, chọn nút này nha, chúng ta chọn cái nút này nha, Shape Tool, chọn cái nút này. Các bạn giữ Ctrl để khống chế nó, nó không có được chạy ngang ra, nó sẽ chạy thẳng xuống dưới. Đó,
và các bạn khi các bạn thấy nó hiện ra intersection, các bạn thấy intersection tức là giao điểm, các bạn buông ra, bảo đảm cái nút này nó nằm ngay đây. Tương tự nút ở dưới chúng ta cũng làm như vậy, giữ Ctrl intersection, nhớ phải có chữ intersection nha, chứ nếu mà nó là cái đường ẹt đó là không đúng nha. Intersection là giao điểm, buông ra. Rồi chúng ta đã có phần đầu của cái chì. Rồi tạm thời chúng ta đã có được cây bút. Các bạn nắm được tới đây chưa nào? Rồi bây giờ chúng ta, nhiệm vụ còn lại của chúng ta là dễ mà ha, chúng ta chỉ còn tô màu cho nó. Rồi chúng ta có thể tô màu tuần tự cho nó. Đại khái chúng ta sẽ tô màu cái thân của nó, chúng ta có thể tô màu vàng. Cái phần thiết này chúng ta có thể tô màu xám cho nó. Màu xám chúng ta định là tô màu xám 20% đen đi nha. 20 thông, các bạn nhìn thông số của nó là 20%, 20% xám. Rồi 20% xám, xám quá không? Nếu mà xám quá chúng ta 10 thôi. Rồi ok. Thôi 20 đi. 20. Rồi cái phần tẩy này chúng ta có thể tô màu hồng cho nó. Phần đầu bút sẽ là màu, phần chì sẽ là màu đen. Còn phần này chúng ta tạm thời chúng ta để màu hồng cho nó đi, lát chúng ta sẽ chỉnh màu cho nó sau nha. Rồi còn phần này cũng vậy, cái phần ở giữa này chúng ta cũng định màu hồng cho nó đi. Bây giờ chúng ta sẽ chỉnh lại một số thông số màu. Rồi bây giờ là chỉnh thông số màu này, chúng ta có thể chỉnh màu cho cái thân bút chì này á, chúng ta chọn màu vàng cho nó đi, để lát nữa chúng ta sẽ tô màu vàng cho nó hơi có màu hơi trùng với lại màu vàng này. Rồi bây giờ để mà chỉnh sửa cái thông số màu cho cái chỗ này, cái phần ở giữa của cái thân bút này đó, chúng ta sẽ nhấp đúp nút ở đây. Cái này chúng ta học rồi đúng không nào? Đây, chúng ta nhấp đúp đó. Đây các bạn thấy cái nút này này, cái chỗ này các bạn nhấp đúp cái này nha, nhấp đúp. Rồi nó sẽ hiện ra cái bảng màu. Ở đây các bạn nhớ click vào Color Viewer, nó sẽ hiện ra cái bảng này, và đây là bảng thông số màu CMYK cho các bạn sửa đổi. Thí dụ ở đây tôi chọn cho nó là màu yellow là 90% đi, tức là bớt vàng một chút, và có thêm một chút xíu màu đỏ đi, chút xíu màu tím, màu magenta, chút xíu màu magenta. Thí dụ là 20% magenta. Rồi ok. Rồi chúng ta đã có được một cái màu khác nha. Rồi phần đầu bút chì cũng vậy. Phần đầu bút chì thí dụ bây giờ thông số của nó đang là màu hồng, tôi có thể đổi lại. Rồi nhấp đúp nha, nhấp đúp ở đây, nhấp chọn Color Viewer. Các bạn nhấp chọn làm sao để cho thấy được cái bảng màu của cái mã, cái thông số màu của CMYK đó, để các bạn chỉnh lại nha. Thí dụ ở đây tôi chọn cho nó là yellow là 50% và magenta là 10%. Rồi ok. Rồi chúng ta đã có được cái bút chì. Nhấn F4. Rồi các bạn nắm được tới đây chưa? Chúng ta đã vẽ được cây bút chì nha. Rồi bây giờ chúng ta sẽ quét chọn toàn bộ cây bút chì này nha, và rút nó lại nha. Lệnh rút chúng ta học rồi đúng không nào? Lệnh rút chót quét chọn nó và chúng ta object rút đâu, lệnh rút hoặc là nhấn Ctrl G nha, hoặc nhấn Ctrl G chúng ta rút nó lại. Rồi chúng ta có thể đổi màu nét cho nó, thí dụ bây giờ tôi nét cho nó, tôi cho là màu xám đi. Rồi được chưa nào, cho nó hơi giống với lại cái mẫu một chút nha. Rồi F4 để chúng ta nhìn tất cả mọi vật thể. Bây giờ chúng ta sẽ vẽ xong cái này rồi nha. Kích thước của nó các bạn coi đây. Rồi kích thước của cái bút chì này các bạn coi. Kích thước của bút chì, chiều ngang của nó, chiều bề dày của nó là đã là đúng là 10 ly rồi, nhưng mà chiều dài của nó thì hơi quá. Rồi các bạn nhớ nha, cái khóa này các bạn phải mở ra nha, chứ nếu mà các bạn đóng á, là không có được nha, đóng là nó sẽ ấy. Rồi các bạn mở cái khóa này ra và các bạn nhấp 170 vào đây, 170 enter.
Rồi kích thước của nó bây giờ bảo đảm là 170 và 10. Các bạn coi lại 170 và 10. Được chưa nào? Chúng ta đã vẽ xong cây bút chì nha. Rồi bây giờ cái mẫu này thì chúng ta xóa đi. Chúng ta để chuột vào cái này và chúng ta nhấp phải chuột. Các bạn unlock, các bạn xóa đi cho nó đỡ rườm rà. Rồi cây bút chì đã vẽ xong, chúng ta move nó sang bên cạnh. Rồi bây giờ là chúng ta xóa hình bitmap đi rồi nha. Bây giờ chúng ta chọn hình bút chì, move nó ra sang rồi, chúng ta sẽ xoay cho nó để nó có chiều dọc nữa ha. Thì đây các bạn coi, ở đây là góc xoay của nó, các bạn sẽ nhấp vào đây góc xoay, các bạn định thông số cho nó là trừ 90 độ, enter, nó đã nằm theo chiều dọc. Rồi các bạn nắm sơ tới đây chưa? Rồi nắm sơ tới đây nha. Rồi nhấn Shift F4 để nhìn trang giấy. Shift F4, cái này chúng ta đều học hết rồi, đúng không nào? Rồi tạm thời chúng ta save lại nha. Ở Việt Nam á, nó hay cúp điện mưa gió thất thường mà không save lại là coi như là công trình đổ sông đổ biển hết đó. Rồi file CVE hoặc là C, bởi vì đây lần đầu nha. Chúng ta CV. Rồi thí dụ chúng ta lưu vô document đi. Document thì cái file của nó tạm thời tôi đặt tên nó là pencil box nha. Pencil box. Rồi lưu trong document nha. Lưu luôn nó là phiên bản của 2020 luôn thôi nha. Rồi save. Rồi. Bây giờ cái phần căng á, là cái phần cái hộp đây nè nha, cái hộp bút chì. Các bạn sẽ coi cái hộp bút chì đây. Hộp bút chì, trước tiên đó là chúng ta sẽ phân tích cái hộp bút chì này. Nó là một hình chữ nhật, có kích thước là 160 ly, chiều dài 160 ly và chiều ngang là 100 ly. Cái phần khuyết ở miệng đó là 80 ly, tức là hai bên đó, mỗi bên còn lại 10 ly. Mỗi bên còn lại 10 ly. Phần khuyết này đó cũng thấp hơn cái phần đỉnh. Thấp hơn phần đỉnh hộp là 20 ly. Bây giờ làm cách nào để vẽ chính xác cái kích thước như đề bài đòi hỏi đây? Rồi, tôi đã hướng dẫn các bạn vẽ các đường guideline rồi, đúng không nào? Ngay từ trong cái bài đầu tiên á, tôi cũng đã nói với các bạn về vị trí của một vật thể. Có không nào? Có đó nghe. Nếu các bạn quên thì có thể nhìn vào đây. Nó ở đây. Các bạn phải chọn vật thể nha, nó mới hiện ra. Chọn một vật thể nào đó nó mới hiện ra. Đây. Các bạn thấy không? Đây là tọa độ của vật thể nha. Tọa độ của vật thể chính là vị trí của vật thể đó trong bản vẽ của chúng ta. Ở bài này vì chúng ta chưa học các lệnh về giống hàng hay là các lệnh như là transform và shaping, nên chúng ta sẽ phải dùng những cách cực kỳ đơn giản để vẽ cái hình này một cách chính xác. Tôi dám cam đoan với các bạn điều này. Ngay cả các bạn đã biết kha khá về Corel rồi đó, nếu không dùng các lệnh như tôi vừa nói cũng rất là chật vật nếu muốn vẽ chính xác kích thước của cái hình này. Nhưng thôi, chúng ta vẽ thôi. Trước tiên chúng ta sẽ phải có vài đường guideline. Nếu bạn nào không thấy cái thanh thước này đó nha, nếu bạn không thấy cái thanh thước này thì sẽ vào view để bật thanh thước lên nha, ruler. Ở đây tôi bật rồi nha. Rồi, bây giờ nhấn Shift F4 để nhìn toàn trang giấy. Rồi, chúng ta sẽ kéo từ thanh thước ngang trên đó một cái đường guideline, đây, các bạn nhớ được tới đây chưa? Kéo ra một đường guideline. Rồi, ở đây tôi muốn cái đường guideline này nó nằm sát cái này thì tôi làm sao? Rồi, đường guideline này đang được chọn nha, nó màu đỏ, tức nó đang hiện hành, đang được chọn. Các bạn nhìn thấy ở trên này là Y là 81 phẩy mấy nha. Tôi sẽ nhấp 0 ở đây, 0, enter. Các bạn thấy nó nằm đâu? Cái đường guideline này nó đã nằm sát, coi như là nó nằm sát ở dưới luôn á, nó nằm sát cái đáy của cái trang giấy của chúng ta nha. Tức là
Tức là bây giờ tọa độ trục y của nó, tọa độ của trục y của nó đó, là nó nằm sát với đây luôn nha. Rồi tọa độ trục y nó là 0. Rồi như thế chúng ta kéo ra một thanh guideline nữa, từ thước guideline nữa, chúng ta sẽ kéo một guideline nữa. Và vừa rồi chúng ta đã vẽ được một guideline ở vị trí 0, bây giờ chúng ta sẽ vẽ một đường guideline nữa ở vị trí này là như thế nào? Vị trí này là tổng chiều cao của nó là 160, cái này là 20, tức là cái này là 140. Các bạn nhấp chọn này nha, nhấp chọn, và đây là 140. 140. Tọa độ trục y của nó là 140, bảo đảm đây nó là 140. Rồi chúng ta sẽ vẽ kéo ra một đường guideline nữa và chúng ta sẽ nhập vào 160. Enter. Chúng ta đã có được 3 đường giống, 3 đường ngang. Rồi bây giờ tới cái đường dọc thì chúng ta sẽ kéo từ thanh thước dọc ra một đường guideline, chúng ta có một đường guideline, và đây bây giờ nó đang là trục x. Chúng ta nhấp và chúng ta nhập vào 0 cho trục x. Enter. Các bạn thấy đường guideline này nó nằm sát cạnh trái của cái trang giấy của chúng ta. Rồi cứ theo cái phương thức đó chúng ta sẽ tuần tự để có thêm 3 đường guideline nữa. Giờ tôi nhấp một đường guideline nữa, chọn một đường guideline nữa, và đây là khoảng cách này là 10, chúng ta sẽ nhập 10 vào đây. 10. Enter. Rồi một đường guideline nữa từ đây tới đây là 90, tôi nhập vào 90. Enter. Rồi lấy một đường guideline nữa, rồi đây là 100. Enter. Rồi các bạn nắm được tới đây chưa? Chúng ta đã có được các đường guideline cần thiết nhất để giống hàng mà vẽ. Rồi bây giờ trước mắt nha, để vẽ thì chúng ta sẽ vẽ một hình chữ nhật đây, tại vì nó là một hình chữ nhật mà, đúng không nào? Nhưng mà trước mắt là các bạn phải bật Snap Tool lên nha. Snap Tool, các bạn tắt Snap Tool Object đi và các bạn bật Snap Tool Guideline lên đó, để bắt dính vào đường guideline, rồi được chưa nào? Rồi bây giờ phóng lớn lên F2 để phóng lớn chỗ này lên, chúng ta nhìn nha. Rồi bây giờ chúng ta sẽ vẽ ở đây, chúng ta chọn hình chữ nhật, công cụ hình chữ nhật Rectangle Tool, và chúng ta vẽ. Các bạn thấy không, nó bắt dính vào đây đó, intersection. Các bạn vẽ intersection, các bạn buông chuột ra, bảo đảm chúng ta đã có một hình chữ nhật. Nhấn P3 để chọn hình chữ nhật này. Rồi tô màu đỏ cho nó đi ha, tô màu nét đỏ cho nó đi để cho bạn dễ nhìn một chút. Rồi các bạn thấy bây giờ kiểm lại kích thước của nó nha. Các bạn thấy coi kích thước là 100 và 160, đúng không nào? 100 và 160. Chúng ta đã vẽ chính xác được hình chữ nhật. Rồi bây giờ đó là cái hình chữ nhật này đó là chúng ta sẽ không có thể chỉnh sửa nó được nhé, bởi vì nó đang là một hình học. Chúng ta dùng Shape Tool chúng ta không chỉnh sửa nó được, như vừa rồi tôi có nói rồi đó, dùng Shape Tool là các chỉ có bo góc hay gì thôi nha. Đó, Ctrl G để hoàn lại, rồi undo đó. Rồi chúng ta chọn nó, chỉ khi nào nó là cơ các bạn mới thêm nút để mà chỉnh nó được thôi nha. Bây giờ thí dụ tôi đang chọn nó, chọn hình chữ nhật này và Object Convert to Curve hoặc là Ctrl Q nha. Tại vì tôi hướng dẫn các bạn cho nên tôi đang dùng cái menu, chứ thường nếu mà tôi làm tôi sẽ nhấn phím tắt không à nha. Rồi Ctrl Q. Bây giờ đã biến nó thành đường cong nha, nó là đường cong. Các bạn nhìn ở dưới này, ở dưới status bar nó là Curve on Layer 1 nha, chứ nó không có còn là hình nữa. Rồi bây giờ chúng ta dùng Shape Tool. Đây các bạn dùng Shape Tool, click chọn Shape Tool và các bạn phóng lớn cái này lên đi, F2 phóng lớn này cho dễ nhìn nha. Rồi các bạn thấy chưa? Rồi đang là các bạn chọn Shape Tool và các bạn nhấp vào trên cái đường ở bên trên, các bạn nhấp đúp để có thêm một nốt nha. Các bạn kéo nốt này tới đây, các bạn thấy nó bắt dính vào intersection chưa? Rồi intersection, nhấp đúp
nhấp đúp ở đây để có thêm một nốt nữa, bắt dính vào đây. Chúng ta đã có thêm 2 nút mới, bảo đảm là bắt dính ngay vào đây, tức là chính xác, từ đây đến đây chính xác là 10, từ đây đến đây chính xác là 10, từ đây đến đây chính xác là 20. Rồi, nắm được tới đây chưa nào? Rồi bây giờ để biến nó thành cái đường cong, các bạn F4, bây giờ các bạn sẽ bẻ cong cái này, thì các bạn cũng đã học rồi đúng không nào? Bây giờ chúng ta cũng đang dùng Shape Tool nha, Shape Tool vẫn đang được chọn. Các bạn chọn nó, chọn 4 cái này, chọn 4 cái nút trên này, chọn 4 nút trên này và biến nó thành đường cong. Đây, nút Convert to Curve, Convert to Curve, biến thành đường cong. Rồi, chúng ta sẽ chỉnh sửa các đường cong này. Chúng ta chỉnh sửa, các bạn thấy không? Kéo nó đi. Rồi, nhớ nha, bẻ cái râu này. Ví dụ giờ tôi cho nó vào đây, bắt dính vào đây. Còn cái này là khoảng 1/3 cái chiều dài ở đây đi. Rồi, chúng ta được một đường. Đây, bẻ lại. Rồi, quét chọn cái này. Chúng ta dính vào đây. Rồi, đây. Đi xuống khoảng một đường nữa. Rồi, chúng ta đã được. Nhấn F4 để coi. Được chưa nào? Coi như chúng ta đã được cái hình, cái hộp của cái bút chì. Rồi, bây giờ các bạn coi chính xác kích thước rồi nha, chính xác kích thước, bảo đảm là chính xác kích thước luôn. Rồi, bây giờ để đưa cái hình cái bút chì này vào, đưa hình bút chì này vào, các bạn phải nhớ một điều nha, nhớ một điều là cái Tab Tool và Guideline này đó, vẫn phải được bật nha. Đó, thì các bạn sẽ move nó vào đây, các bạn sẽ đưa nó vào đây. Các bạn thấy nó bắt dính không ạ? Đó, các bạn thấy nó bắt dính. Rồi, bắt dính. Rồi, nắm được tới đây chưa? Bạn nắm dính. Và bây giờ cái hình cái hộp này đó, tại chẳng qua là chúng ta chưa tô nên nó còn thấy cái này nha. Bây giờ ta tô màu trắng cho nó. Rồi, nó sẽ che, nó đã che được cái bút. Rồi, chúng ta xong phần vẽ cái hộp và đưa cái cây bút chì đầu tiên vào trong cái hộp bút. Rồi, bây giờ đó chúng ta muốn có thêm các cái cây bút khác thì chúng ta làm sao nào? Rồi, để thêm các cây bút chì khác á, một cách chính xác mà không cần phải dùng tới lệnh transform, là có một cái lệnh ở cái bài trước, ở cái bài học á, tôi có nói các bạn, đó là cái tuyệt chiêu đó. Tuyệt chiêu dùng duplicate distance nha, duplicate distance để nhân bản một đối tượng. Bởi vì các bạn chưa có học lệnh transform mà, cho nên chúng ta sẽ lợi dụng ngay cái duplicate distance này để nhân bản một đối tượng. Thí dụ các bạn đã biết là chiều dày của cái bút này là 10, đúng không? Chiều dày của nó đó, cái chiều dày của nó là 10 mm. Rồi, thì bây giờ cái ở phần distance này, trong bài học tôi đã hướng dẫn các bạn là mặc định là Corel nó là cái khoảng cách nhân bản theo trục x là 5 ly và trục y là 5 ly. Ở đây chúng ta sẽ sửa lại nha. Về chiều dày của cái bút chì này là 10, mà chúng ta sẽ muốn nhân bản theo cái trục x này 10 nha, thì chúng ta sẽ sửa ở đây là 10. Rồi, đây là 10 ly nha. Còn trục y là chiều đứng đó, thì chúng ta không muốn, cho nên chúng ta sẽ sửa lại là 0. Rồi, từ bây giờ cái khoảng cách nhân bản của nó là 10 và 0, tức là 10 theo trục x và 0 theo trục y. Bây giờ ta sẽ nhân bản, nhấp chọn cái bút chì này, phím tắt của duplicate là duplicate distance đó. Duplicate distance là phím tắt của nó là Ctrl D. Tôi đã hướng dẫn các bạn rồi đúng không nào? Ctrl D. Bây giờ chúng ta chọn hình cây bút chì và nhấn Ctrl D 1 lần, 2 lần, 3 lần. Chúng ta có 3 cây bút chì mới nha. Tức là bây giờ chúng ta đã có cả thảy 4 cây bút chì. Rồi, các bạn nắm được tới đây chưa nào? Rồi, bây giờ chúng ta tới công đoạn sau đi nha. Công đoạn sau là công đoạn tô màu cho nó nha. Tô màu, ví dụ bây giờ là chúng ta có cái màu, đây là màu xanh đi. Rồi, bây giờ tôi tô cái bút chì này là màu xanh nha. Cái phần giữa của nó là màu xanh đó. Các bạn nếu khi các bạn nhấp chọn đó, là các bạn lưu ý là các bạn nhấp chọn cả cây bút chì luôn. Tôi nhấn Ctrl G, tức là undo lại đó, để về vị trí cũ lại, undo. Rồi, bây giờ để chọn một
chọn trong một đối tượng ấy, chọn một đối tượng trong một group thì tôi cũng đã hướng dẫn các bạn rồi là cách nào giữ control, đúng không ạ? Giữ control là chúng ta chọn được một đối tượng thôi. Thí dụ bây giờ tôi đổ màu cho nó thử là các bạn thấy đúng không nha? Đó, đúng không? Tôi chỉ tô được đúng một cái đối tượng này mà thôi nha. Rồi cũng tương tự như thế đi nha, tương tự như thế tôi sẽ tô màu cho cái đối tượng này. Tôi chỉ nhấp chọn giữ control nha, giữ control để chọn một đối tượng. Đây, bây giờ thí dụ tôi mang tha ra ngoài một cái cho các bạn coi nha. Đây, nếu mà đây nó là một group, thành thử nếu mà tôi tô màu cho nó, thí dụ tôi tô màu này cho nó là tô hết luôn á, rồi Ctrl G để undo. Nhưng mà tôi Ctrl nha, giữ Ctrl, tôi click vào đây tôi chỉ chọn được có một cái này thôi. Ví dụ tôi tô màu cho nó có một cái thôi. Các bạn nắm được tới đây chưa? Cái này tôi đã hướng dẫn các bạn rồi đúng không nào? Rồi. Bây giờ thí dụ như bây giờ tôi chọn cái này, tôi chỉ có chọn cái phần giữa này thôi nha. Rồi bây giờ ở đây nó là màu gì? Ở đây nó là màu xanh lá mà nhạt. Thử coi nha, có đúng hay không? Đại khái thôi nha, đại khái không? Rồi, đó là một cách để đổi màu. Bây giờ thí dụ đây là cái mẫu nha, đây là cái mẫu. Cái này thì tôi chưa có chỉ các bạn, chưa hướng dẫn các bạn nên tôi tiện cái tô màu này tôi ấy trước thôi nha. Để các bạn muốn lấy mẫu màu chính xác, lấy mẫu màu chính xác theo cái màu này đó thì nó có một cái công cụ. Đây, các bạn thấy nó có công cụ là công cụ eyedrop, là công cụ lấy mẫu màu á. Các bạn click vào công cụ lấy mẫu màu nha, và các bạn đưa tới nó lấy mẫu màu cho các bạn, thấy không? Các bạn muốn màu này đúng không? Các bạn click vào màu này, nó thật biến thành cái thùng sơn. Các bạn đưa nó tới đây, các bạn chỉ muốn tô vào đây thôi, thì các bạn giữ Ctrl tô cái này thôi nha, giữ Ctrl nha, tô cái này. Đó, bảo đảm hai màu này chính xác giống nhau nha. Rồi, các bạn nắm đầy tới đây chưa? Rồi, nhưng mà bây giờ tôi muốn tô màu theo cái thông số thì tôi thông số như thế nào? Ở đây tôi có 3 cây bút chì này giống nhau rồi, đúng không? Bây giờ cây này nó màu hồng, hay là tôi muốn nó màu nó khác đi ha. Thì bây giờ tôi nhấp chọn nó thì các bạn thấy bảng màu ở dưới bảng màu. Thì các bạn thấy bảng màu của nó đây, rồi nó bảng màu của nó. Tôi sẽ click chọn nó, click chọn đúp nha, nhấp đúp. Cái này tôi cũng đã hướng dẫn rồi đúng không? Nè, color view. Ở đây thí dụ tôi muốn đổi màu cho nó màu vàng nó nhiều quá ha. Bây giờ thí dụ bây giờ tôi muốn cho nó là màu magenta thì nó khoảng 10 thôi, ít thôi. Và màu vàng của nó thì cũng màu vàng khoảng 50 đi. Thử coi nó là màu gì nha. Ok. Lật quá không? Lật quá thì thêm màu đỏ nha. Giữ Ctrl tôi lựa lại nha. Nhấp đúp cho màu đỏ lên khoảng 30. Rồi, thí dụ đây nó là màu này. Rồi, các bạn nắm được tới đây chưa? Rồi, bây giờ chúng ta mới có 4 cái bút chì thôi. Rồi chúng ta cần thêm 6 cái bút chì nữa để lấp đầy cái hộp bút chì này. Bây giờ chúng ta sẽ không có dùng duplicate distance để copy nữa, mà sẽ dùng phím cộng và nudge distance để có thêm một vật thể mới theo một cái bước nào đó. Cái nudge distance này cũng ở trong cái bài học thì tôi cũng nói với bạn là đó là một tuyệt chiêu, đúng không? Rồi, bây giờ chúng ta sẽ áp dụng ngay nha. Học được tuyệt chiêu là phải áp dụng ngay, đúng không nào? Rồi, bây giờ thí dụ chúng ta muốn có thêm một cây bút chì nữa nha. Vừa rồi chúng ta đã biết là cái bề chiều dày của cái bút chì này là 10, đúng không? Rồi, chúng ta sẽ định cái nudge distance này là 10. Nudge distance là 10. Rồi, bây giờ nudge distance là 10 nha. Mặt đó, nudge distance của nó là 10. Các bạn nhấp chọn. Thí dụ các bạn nhấp chọn cái này đầu tiên đi nha. Cái hình này, cái bút chì đầu tiên này. Các bạn nhấn phím cộng. Nhấn phím cộng, các bạn đã có một cái bút chì ngay trên đó rồi đó. Rồi các bạn dùng phím mũi tên, các bạn di chuyển 1, 2, 3, các bạn thấy nó di chuyển không? 4, các bạn có cây bút chì thứ 5. Được chưa nào? Bây giờ thí dụ cái bút chì này tôi đổi màu chút xíu cho nó khác đi nha. Ctrl, rồi thí dụ tôi đổi cái màu này đi. Màu nào cũng được nha. Khác đi. Rồi, này đi. Rồi, chúng ta đã có 5 cây bút chì. Rồi, bây giờ chúng ta cần thêm 5 cây bút nữa, đúng không nào? 5 cây bút nữa. Rồi bây giờ chúng ta sẽ quét chọn 5 cây bút này, giữ alternate, quét chút xíu thôi. Được không nào? Chúng ta chọn được 5 cây bút luôn. Rồi, 5 cây bút này, 5 object select on layer one.
ở status bar nó báo như vậy. Rồi, chúng ta đã chọn được 5 cây bút. Chúng ta nhấn phím cộng. Chúng ta đã có 5 cây bút khác ngay tại vị trí của 5 cây bút đó nha. Rồi, chúng ta dùng phím mũi tên đưa sang phải 5 lần nha. 1 2 3 4 5. Rồi, chúng ta đã có 10 cây bút hoàn chỉnh. Rồi. Được chưa nào? Rồi, bây giờ đó là để mu các cái cây bút này lên đó, thì chúng ta sẽ dùng cái nơ distance phím mũi tên đó. Thí dụ bây giờ tôi chọn 3 cái hình này đi, ba cái cây bút này, giữ alternate nha, bởi vì các bạn chọn mình còn khó chọn lắm, các bạn giữ alternate đó. Cái alternate chọn nó cũng là một cái tuyệt chiêu mà tôi hướng dẫn các bạn ngay từ bài 1 rồi, đúng không nào? Đó, các bạn dùng nơ distance đẩy nó lên 1 2 3, thí dụ thôi nha. Rồi cái này đẩy lên một nấc, này đẩy lên một nấc, chọn nó và đẩy lên một nấc. Rồi, được chưa nào? Bảo đảm với các bạn đây là chính xác mẫu theo yêu cầu của khách hàng nha. Cái màu thì không cần chính xác như yêu cầu nói rồi, đúng không? Nhưng mà kích thước là bảo đảm là chính xác luôn. Rồi, các bạn nhớ nhấp C lại nha. Rồi, nhấp C lại. Ở Việt Nam thỉnh thoảng nhớ nhấp C nha, chứ không thôi là coi như không góc á. Rồi, chúng ta đã hoàn thành bài tập nha. Các bạn có thấy là đúng như là tôi nói, là chúng ta chỉ sử dụng những gì đã học để làm được bài này không nào? Không có khó lắm, đúng không nào? Các bạn nhớ giữ bài tập này, giữ bài tập này lại nha. Chúng ta còn dùng tới nó đó. Cảm ơn các bạn đã chú ý theo dõi. Nếu có thắc mắc gì, các bạn vui lòng để lại ở phần comment. Hẹn gặp lại các bài sau. Bye bye.